Vào một mùa đông lạnh lẽo, chiếc camera sau nhà Slayer đã vô tình quay được một hiện tượng mà với người này đã vượt ngoài sức tưởng tượng của anh ta. Anh cho biết vào một đêm gần sáng, camera sau nhà đã ghi lại một điều gì đó không bình thường mà đến tận bây giờ anh vẫn chưa thể giải thích. Xem nha. Như bạn đã thấy, lúc bấy giờ trên bề mặt tuyết trắng có vô số các dấu vết lạ trải đều, như dấu chân của một con vật nào đó đã đi qua để lại. Đó cũng chính là lý do làm cho Slayer vô cùng tò mò, muốn xem lại cảnh quay an ninh để coi chính xác đó là con gì đã đi vào sân nhà mình. Và khi anh ấy tua đúng khoảnh khắc này, rõ là những dấu chân kia bắt đầu in trên tuyết. Nhưng có điều vô cùng khó hiểu là ngoài những dấu chân đang trải đều trên tuyết, camera không bắt được hình dáng của bất cứ con vật nào cả. Cảnh quay an ninh chưa thể giải thích của Slayer đã thu hút gần 60.000 lượt xem và đã có những lời yêu cầu từ những người đặc biệt quan tâm đến sự việc này, nên Slayer đã có chia sẻ thêm một video có góc quay cận cảnh những dấu chân lạ đó. Có người nói rằng đó là những dấu vết của một loài động vật không thuộc về thế giới hiện thực. Bên cạnh đó cũng có người nói rằng đó chỉ là dấu chân của một con thỏ rừng, và vì nó chạy quá nhanh, điều kiện thiếu sáng, nên camera không kịp lấy nét của nó, vô tình tạo ra một khung cảnh như trên mà thôi. Nhưng còn bạn nghĩ thế nào? Những dấu vết đó là của thứ gì? Vào một đêm muộn, trong khi ngắm nhìn con trai nhỏ đang có một giấc ngủ bình yên trong nôi thông qua một camera giám sát, thì bất ngờ xảy ra một điều gì đó khác lạ. Danny là người đã chia sẻ các video này lên trang cá nhân của mình và cho biết 5 năm trước cậu con trai nhỏ của anh chào đời, và để tiện theo dõi con trai, anh đã lắp một camera giám sát trong phòng riêng thằng bé. Cho đến một đêm tháng 4, trong khi ngắm nhìn bé ngủ, Danny đã thấy điều đặc biệt này. Khi đó con trai nhỏ vẫn đang ngủ rất say trong nôi, nhưng con gấu bông được đặt phía trên thằng bé dường như vừa di chuyển nhẹ. Danny nói sự việc xảy ra không ảnh hưởng đến giấc ngủ con trai mình, dù là nhỏ nhất, nhưng không có nghĩa là anh không lo lắng cho thằng bé. Tuy vậy, các sự việc không thể giải thích chưa dừng lại ở đó. Một ngày nọ khi vừa thức giấc, Danny đã nhìn thấy cánh cửa phòng mình đã mở toang ra từ khi nào. Ban đầu anh nghĩ rằng đứa con lớn mở ra rồi quên đóng lại thôi. Nhưng sau sự xác nhận của con khi được hỏi thì mọi chuyện càng trở nên đáng lo ngại hơn. Và đây là những gì đã xảy ra trong đêm khi Danny kiểm tra cảnh quay an ninh.
Vì một lý do nào đó mà cánh cửa phòng đã tự mở ra, rồi đóng lại, rồi lại tự mở ra. Điều đặc biệt là không có ai ở phía bên kia cánh cửa, bởi nếu có camera trong phòng Danny đã bắt được hình dáng người đó. Đã vài năm trôi qua, nhưng những sự việc kỳ lạ ấy vẫn chưa có ai dám khẳng định hay đưa ra một câu trả lời hợp lý cho các ngữ cảnh trên. Và như thường lệ, kênh sẽ để bạn tự quyết định đưa ra góc nhìn riêng cho các sự việc được cho là kỳ lạ này. Được biết, đoạn video ngắn sau đây được quay lại sau khi một buổi tiệc nhỏ kết thúc. Lúc bấy giờ trong cảnh quay có sự hiện diện của hai cô gái tuổi teen, và như thể họ vẫn chưa chuẩn bị cho một giấc ngủ dài đến sáng. Lúc này, một trong hai cô gái ngẫu hứng dùng điện thoại ghi hình quanh nhà, và cũng chính việc làm này đã vô tình giúp cô ấy quay lại được những điều kỳ lạ không thể giải thích sau đây. Dude, what the heck, man? Who are you? Hello? What was that? Did you guys see that? Được biết tên cô gái quay video là Kay Murray, và cảnh quay được quay lại khi cô ấy còn học cấp tiểu học. Sau vài năm trôi qua, kể từ khi những điều kỳ lạ đó được ghi lại một cách vô tình, Mary vẫn chưa thể quên được cái đêm hôm đó. Cô ấy cho biết khi đó mình và người em họ đang nghịch ngợm thì vô tình họ quay được những thứ gì đó rất lạ. Và đây là cảnh quay của đêm hôm đó. Hello from the other side. Walking really funny. At least I got that on camera. Bye. Mary nói các sự việc xảy ra rất nhanh. Nếu không đủ sáng hoặc không có chi tiết lạ thì chính cô cũng không thể nhận ra. Điều rõ ràng nhất trong cảnh quay đêm hôm đó là sự xuất hiện của thứ kỳ lạ không thể nhận dạng này. Không rõ đó là gì, nhưng nó đã bay lướt qua đầu Mary ngay khi cô đặt ra một câu hỏi. Bạn là ai? Man, who are you? Hello? What was that? Did you guys see that? Và như mình đã nói trên, đoạn video của Mary không chỉ có khoảnh khắc lạ này được quay lại, bởi không lâu sau, một hiện tượng lạ khác lại xuất hiện. Nhưng mãi về sau, khi đủ nhận thức, Mary mới nhận thấy được điều kỳ lạ đó. Điều kỳ lạ lẫn trong điều kỳ lạ, chỉ khác là đáng lo ngại hơn. Vì một lý do nào đó mà theo lời Mary nói, ánh sáng từ phòng ngủ của người em họ và cả ánh đèn flash điện thoại của cô lúc bấy giờ không phản chiếu trên cái màn hình TV kia, nhưng thay vào đó là sự di chuyển đầy bí ẩn này. Một điểm đặc biệt bạn cần lưu ý là khi đó Mary đang ngồi trước màn hình TV và cô đang bật đèn flash điện thoại để quay video. Nhưng như bạn cũng có thể thấy, mọi chuyện đã xảy ra không còn theo đúng quy luật của tự nhiên. Chi tiết này càng khó hiểu hơn khi sự phản chiếu trong TV không phải là ánh đèn flash điện thoại, mà là một thứ gì đó vừa thoáng qua. Nếu đó là điều tự nhiên thì phải có người hoặc một con vật nào đó cũng vừa đi ngang qua trước mặt Mary. Nhưng trên thực tế không có điều gì xảy ra trước mặt cô gái cả, ngoại trừ một sự phản chiếu lạ chỉ được nhìn thấy trên tấm nền đen của TV mà thôi. Và cho đến hiện tại cô gái vẫn chưa có câu trả lời cho các sự việc xảy ra trong đêm hôm đó. Nếu trong suy nghĩ của bạn vừa lóe lên điều gì, xin hãy chia sẻ nó dưới phần bình luận. Mình sẽ cùng nhau tìm ra đáp án cho những bí ẩn trên bạn nhé. Đoạn video ngắn sau đây được ghi lại bên trong một tàu điện ngầm. Lúc bấy giờ trên tàu có nhiều hành khách trên toa, nhưng nhận thấy có điều khác thường nên người chia sẻ video này đã không ngần ngại quay lại tất cả. Được biết đoạn video được quay lại bởi một nhạc sĩ kiêm ca sĩ có tên là Mark Abbas.
Anh cho biết lúc bấy giờ mình có bắt một chuyến tàu để trở về khách sạn sau khi anh biểu diễn tại một lễ hội âm nhạc. Nhưng trên chuyến tàu đêm đó lại có một sự việc xảy ra, và khi vô tình nhìn thấy, anh đã sởn gai ốc. Và cũng theo lời anh ta nói thì mình cũng rất hay bị nổi da gà mà không rõ nguyên nhân. Nhưng lần này có vẻ như mọi chuyện không như vậy. Mark cho biết cảnh quay này được anh giữ kín suốt 3 năm vì không rõ những gì mình nhìn thấy có thật sự như mình nghĩ hay không. Và cuối cùng anh quyết định chia sẻ cảnh quay lên trang cá nhân, mặc dù trước đó anh không hề chia sẻ bất cứ video nào có liên quan đến những điều kỳ lạ tương tự như đoạn video ngắn này. Trong tất cả các hành khách trên tàu, Duy chỉ có hình ảnh kia là khác biệt. Người đó chỉ ngồi một mình lặng yên, không linh động như những người xung quanh. Điểm đặc biệt nhất của người đó là bộ đồng phục trên người. Theo như lời của Mark thì toàn thân của người đó đang mặc trên người một bộ đồ đen. Và khi làm rõ góc nhìn này một chút, nhiều người thấy rằng đó là một gương mặt gầy gò của một người phụ nữ. Nó có phần thiếu sức sống, và như thể bà ấy không để lộ bất cứ cảm xúc hay biểu cảm nào trên gương mặt của mình. Ánh mắt vô hồn đang nhìn chằm chằm vào một khoảng không trước mặt mà thôi. Có người nói rằng khả năng đó chỉ là một người đang buồn bã, có thể vừa dự một buổi lễ tiễn đưa thôi. Nhưng việc giữa đêm khuya bắt gặp một người phụ nữ có vẻ bề ngoài không được bình thường, ngồi lặng im chung toa tàu như vậy, cảm giác sởn da gà có lẽ ai cũng cảm thấy như vậy thôi. Mark tin như vậy. Tuy nhiên, có thêm một chi tiết nhỏ khiến cho hình ảnh này trở nên lạnh hơn. Đó là sau khi xuống tàu, anh ta có cho những người bạn, những người ngồi đối diện với người phụ nữ mặc đồ đen đó cùng xem lại đoạn video. Thì họ nói với anh ta rằng vào thời điểm ấy họ không nhìn thấy có ai ngồi đó cả. Nếu đúng như những gì họ nói, vậy đây là ai? Một người mẹ đơn thân hiện đang sống với các con bên trong một ngôi nhà mà cô ấy nói rằng đang có những hiện tượng không thể giải thích xảy ra. Gần đây, vào một buổi sáng khi mẹ con cô đang ở dưới nhà thì các hiện tượng lại diễn ra. Thấy vậy, người phụ nữ tiếp tục đặt ra nhiều yêu cầu hơn. Không có câu trả lời rõ ràng, nhưng những điều trùng hợp này lại xảy ra. Close the door. Can you close the door, please? What the Come on, let me ask. Open the door if you need help. What the? You do? Oh my! It opened it wide. You, Oh my god! close the door if you I need swear, help. I swear to God, I put it on. I put it Oh on my! everything I What know. is it doing? What the? Bro, no! Yes, I knew. Yes, I knew. Elgin, Daniel, please. do you see it Elgin, though? can you please? It's closed all the way, bro. It's closed all the way. you- It- Open the door all the way if you need help. This place haunted. oh my god! Close the door if you need help.
Close the door. I'm getting so Very cry. close. I'm Very finna close. cry, bro. Remove it. I'm... Người mẹ nói rằng trước đó cánh cửa đã tự mở ra khi một trong những đứa con của cô đi ngang qua. Thấy vậy, cô đã thử yêu cầu cánh cửa hãy tự mở và đóng lại để xem thế nào. Thì gần như ngay tức khắc, cánh cửa như có phản ứng. Một đêm khác, chiếc camera giám sát bên trong phòng riêng của các con cô vô tình bắt được một hình ảnh kỳ lạ khác thế này. Lúc bấy giờ hai đứa con cô ấy đang ngủ rất say trên giường thì ở phía góc trái camera đột nhiên đồ vật trên bàn rơi rớt xuống sàn, không rõ nguyên nhân. Nhưng theo lời của người mẹ thì khi cố gắng tìm cách xem rõ cảnh quay, cô thật sự bất ngờ và có phần lo lắng vì như thể đã có một thứ gì đó rất giống bàn tay nhỏ xíu đã nắm lấy sợi dây trên bàn và kéo, khiến cho các món đồ bị rớt theo. Hiện tại các sự việc được ghi lại bên trong ngôi nhà của người phụ nữ vẫn là một bí ẩn chưa ai dám khẳng định hay có lời giải thích cho sự thật nào đang ở phía sau những hiện tượng được cho là kỳ lạ kia. Vậy liệu những gì xảy ra chỉ là một trò bịp đã được dàn xếp từ trước, hay là thật sự đã có một thứ gì đó khó giải thích đang cố chứng minh rằng mình đang tồn tại bên trong ngôi nhà của người phụ nữ kia? Bạn nghĩ sao? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.